Trang tin sức khỏe và sắc đẹp xin mến chào các bạn. Hôm nay mình cùng tìm hiểu về 8 dấu hiệu sớm nhận biết của bệnh tiểu đường. Bệnh tiểu đường hay còn gọi là đái tháo đường là nhóm bệnh lý nội khoa rất phổ biến. Là bệnh lý do rối loạn chuyển hóa insulin trong cơ thể dẫn đến lượng đường trong máu tăng cao. Trước đây nhiều người cho rằng bệnh tiểu đường chỉ gặp ở người lớn tuổi. Tuy nhiên hiện nay độ tuổi mắc bệnh tiểu đường đang có dấu hiệu trẻ hóa. Nguyên nhân của bệnh tiểu đường thường là do nồng độ insulin trong cơ thể không ổn định, có thể thiếu thậm chí thừa. Nếu mắc tiểu đường mà kiểm soát được lượng đường trong máu và thường xuyên theo dõi tốt, chắc chắn lượng đường sẽ nằm trong mức an toàn, gần giống như người bình thường. Bệnh đái tháo đường có biểu hiện như thế nào? Các biểu hiện của bệnh đái tháo đường giai đoạn đầu rất khó xác định, do không điển hình và dễ nhầm lẫn với các triệu chứng của các căn bệnh khác. Tuy nhiên, nếu quan tâm và biết cách kiểm soát tốt sức khỏe thì có thể phát hiện được bệnh tiểu đường từ rất sớm. Việc phát hiện sớm, điều trị bệnh kịp thời và liên tục sẽ giúp giảm nguy cơ biến chứng nguy hiểm như nhồi máu cơ tim, tai biến mạch máu não, bệnh lý võng mạc gây mù mắt, bệnh lý thận gây suy thận, bệnh lý mạch máu ngoại vi dẫn đến đoạn chi và các biến chứng nghiêm trọng khác. Sau đây là 8 dấu hiệu sớm nhận biết của bệnh tiểu đường. 1 là đi tiểu thường xuyên. Do lượng đường huyết cao nên thận phải đào thải lượng đường dư thừa ra ngoài. Kết quả là người bệnh sẽ thường xuyên buồn tiểu và đi tiểu nhiều. Một phân tử đường sẽ kéo theo 6 phân tử nước nên bệnh nhân sẽ bị tăng bài tiết nước tiểu. Thứ hai là khát nước nhiều. Việc đi tiểu thường xuyên còn gây ra hiện tượng mất nước nên người bệnh sẽ cảm thấy khát nước và muốn uống nước liên tục. Với triệu chứng này, nếu người bình thường chỉ cần uống mỗi ngày 2 lít nước thì người bệnh tiểu đường có thể uống trên 4 lít nước một ngày. Khát nước khi bị tiểu đường là một trong những triệu chứng khá phổ biến ở những bệnh nhân đái tháo đường, xuất hiện sớm và thường đi kèm với dấu hiệu khô miệng. Người bệnh thường xuyên khát nước, mặc dù khi đã bổ sung nước nhiều lần trong ngày vẫn có cảm giác khát nước bất thường so với trước đây. Biểu hiện thứ ba là cơ thể mệt mỏi. Lượng đường trong máu cao nhưng không đủ insulin để đưa lượng đường này vào các tế bào, khiến tế bào thiếu năng lượng để hoạt động. Tế bào phải phân giải đạm hoặc mỡ để sản sinh năng lượng, dẫn đến tăng các độc tố trong cơ thể, có thể gây hiện tượng toan chuyển hóa rất nguy hiểm. Chính vì vậy, bệnh nhân bị tiểu đường không được điều trị đúng cách và kịp thời thì sẽ thấy cơ thể rất mệt mỏi. Thứ tư là hay cảm thấy đói bụng, có biểu hiện ăn nhiều nhưng bị sụt cân. Sụt cân là biểu hiện khó nhận thấy vì mọi người thường cho rằng ăn uống kém hoặc có chế độ ăn kiêng khem nên sẽ có tình trạng bị giảm cân. Tuy nhiên, nếu ăn uống bình thường hoặc ăn uống nhiều, không có sự thay đổi về tập luyện hoặc làm việc mà bị sụt cân thì hãy nghĩ đến mắc bệnh tiểu đường hoặc một căn bệnh nghiêm trọng nào khác. Nếu mắc bệnh tiểu đường thì tình trạng gluco trong máu tăng cao, không thể sử dụng để chuyển hóa năng lượng được, nên chất béo sẽ là nguồn thay thế để tạo ra năng lượng cho cơ thể. Điều này sẽ dẫn đến sụt cân đột ngột. Người bệnh ăn nhiều, uống nhiều, tiểu nhiều mà lại gầy và sụt cân nhanh. Và thứ năm là thị lực kém. Ngày nay, khi nhiều người sử dụng các thiết bị điện tử như TV, máy tính, điện thoại, nên việc thị lực bị giảm sút thì chủ quan và không nghĩ mình mắc bệnh. Tuy nhiên, ở bệnh tiểu đường sẽ có biểu hiện thị lực không còn rõ như trước, hình ảnh mờ nhạt dần, nhòa không rõ. Đường máu tăng cao sẽ gây ra tổn thương gai thị ở mắt và các mạch máu ở võng mạc, khiến cho thị lực của bệnh nhân giảm sút. Việc kiểm soát đường huyết đôi khi không thể hồi phục lại được các tổn thương này. Vì vậy, nếu thị lực giảm hoặc kết hợp các biểu hiện như khát nước, sụt cân thì cần đi khám mắt và kiểm tra đường huyết để xác định bệnh tiểu đường có ảnh hưởng đến mạch máu võng mạc hay không. Nếu được phát hiện sớm và điều trị kịp thời thì thị lực của bệnh nhân vẫn có khả năng được hồi phục một phần hoặc hồi phục hoàn toàn. Thứ 6 là lâu lành vết thương. Một trong các triệu chứng bệnh tiểu đường giai đoạn đầu không thể bỏ qua chính là tình trạng vết thương lâu lành. Bệnh tiểu đường là bệnh do rối loạn chuyển hóa nên khi mắc bệnh thì hệ thống miễn dịch sẽ bị tổn thương lòng mạch, tắc mạch máu hoại tử. Vì thế dẫn đến việc các vết thương ngoài da khó lành, đôi khi hoại tử hoặc nhiễm trùng. Thậm chí có trường hợp người bệnh phải cắt bỏ chi. Thứ 7 là biểu hiện viêm nú. Nếu mắc bệnh tiểu đường, hệ thống miễn dịch sẽ bị tổn thương, khiến cho cơ thể yếu đi và khó chống lại vi khuẩn. Khi đó, lợi là nơi nhận ảnh hưởng nhiều nhất. Viêm nú, viêm họng sẽ diễn ra thường xuyên. Và cuối cùng, thứ 8 là xuất hiện nhiều vết thâm, nám.
Khi mắc bệnh tiểu đường, da cũng bị ảnh hưởng. Vì vậy, người bệnh tiểu đường thường thấy trên da xuất hiện nhiều vết thâm sẫm màu ở một số vùng, đặc biệt là ở những nơi có nếp nhăn hoặc là nếp gấp da. Tóm lại, bệnh tiểu đường là căn bệnh có thể gặp ở mọi đối tượng, đặc biệt hiện nay căn bệnh này còn có nguy cơ trẻ hóa. Bệnh có đặc điểm tiến triển dần theo thời gian, nếu không được kiểm soát sẽ gây ra nhiều biến chứng cấp tính và mãn tính nguy hiểm. Do đó, tăng cường tập thể dục, ăn uống lành mạnh, khám sức khỏe định kỳ là cách phòng bệnh tiểu đường đơn giản nhất. Đặc biệt, nhóm đối tượng có nguy cơ mắc bệnh như thừa cân, rối loạn mỡ máu, gia đình có người bị bệnh càng chủ động phòng ngừa. Trên đây là những thông tin về 8 dấu hiệu nhận biết sớm của bệnh tiểu đường. Nếu cơ thể xuất hiện các dấu hiệu của bệnh đái tháo đường như trên, chúng ta nên chủ động đến các cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị kịp thời. Cảm ơn các bạn đã xem đến đây. Chúc các bạn thật nhiều sức khỏe. Hẹn gặp lại các bạn trong những video clip tiếp theo. Các bạn đừng quên like, share và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những thông tin về sức khỏe tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.